response cứ content. Okay. Rồi refresh mỗi. Okay, calculate. Okay, we see the calculate. Block, mấy, about, and the response cứ content. Tập màu dân bàn template dân sẽ add phần nâng. Dân nâng thua cái đẹp chọn thật là lẽ quá. Để lẽ quá dân cứ dân cho một cái sẽ xem nào. Style set. Ta sẽ bây giờ cứ dân nâng assign thật là now. Bật calibrate hay dân nâng thích online. Ok, online center. Why? So it's not a different, right? Ta mới dân assign now dân URL bật calibrate hay dân đặt style thái cái vô nền ta mốt cái dân vô mà chín cái dân vô zero phải nữa photo mình ta mới tiếp cái dân vô padding bây giờ cái dân vô zero đi hay overflow cái dân vô hidden vì tại vì phố khỏi hidden but we say hidden vị trí kalau hay dân vô assign mà được kalau được thêm chất cứ thêm vô 4c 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 else phải nữa lấy answer cho được thêm vô chất cứ green color we are job style design yang đặt color okay add link cho link yang cho tất cả let's see maybe app okay nhưng tất cả import okay import sẽ cho design ta import you mean the just mỗi you can ban you are just cái dùng là gì import ta mới dùng browser rồi ta viết cứ cs thì ta viết cứ app.c cho nên xíu ok cool đấy xin ta mới dùng thôi cái điểm trong này cái什么chứ cứ dùng là nào ấy dùng bằng calibrate 11 chúng ta display inline block ok xíu đi bán inline ta mau chúng thôi cái một cái dùng là nào ấy hay nữa thích gì dùng bằng calibrate dùng display block ta mốt cứ dân assign color cái video một số hay ta mốt thì lại video center tiếp hay sẽ đặt đầu thì mình tốt cái video padding video đặt 4 px hay được đặt một buổi px lên đó chuyển snap hay được integration cái dùng cho ok ok trong dương trao cả sàn ok dương vô con giấy một vì phần size vô thấy ok tầm mấy vậy ok câu đấy tầm một tiết cái dương nó là xài card bây giờ rồi vì nó chưa một tiết card bây giờ cứ ok card bây giờ